trân trọng thông báo đúng 20 giờ tối ngày mai tại sân khấu quảng trường nhà hát thành phố sẽ diễn ra sự hội tụ của 7 đoàn nghệ thuật quốc tế để về đây cùng giao lưu và chúc mừng trò lễ hội. Xin được trân trọng thông báo tới quý vị đại biểu, quý vị khán giả cùng tất cả các du khách, tối mai chúng ta lại có mặt lúc 20 giờ tại quảng trường nhà hát thành phố để đón xem phần biểu diễn của các đoàn nghệ thuật quốc tế.